Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi biết được lai lịch của ông lão chèo thuyền trên sông là âm sai dưới trướng Thổ Bá, Tầm Mục liền nảy sinh hứng thú mãnh liệt với ngôn ngữ Udo. Hắn bèn ngỏ ý muốn Đô Thiên Ma Vương dạy mình thứ ngôn ngữ này. Ma Vương vốn là kẻ xảo quyệt nên lập tức ra điều kiện Tần Mục phải triệu hoán thần dân của hắn Hàng Lâm thì mới chịu dạy. Cả hai đều là những kẻ gian như quỷ, không ai tin ai. Cuối cùng, Đô Thiên Ma Vương đề nghị lập minh ước Thổ Bá. Nếu ai vi phạm, chính Thổ Bá sẽ đến thu hồn phách của người đó. Rất nhanh, cả hai lập lời thề, thế nhưng Đô Thiên Ma Vương lại giở trò, dùng ma ngữ tối nghĩa để đọc minh ước, hòng lừa gạt Tần Mục. Nào ngờ, Tần Mục nhờ từng học qua ma ngữ ở Thần Nữ Quan và Trấn Ương Cung, liền tương kế tự kế. Hắn giả vờ không hiểu, bắt Ma Vương lặp lại nhiều lần để học trộm từ vựng và giải mã ý nghĩa. Đến khi nắm chắc, Tần Mục lại đổi ý yêu cầu dùng ngôn ngữ nhân tộc để lập thề cho an toàn. Cứ thế, Đô Thiên Ma Vương ngậm bồ hòn làm ngọt, đành phải hô vang, hồn quy lai khề, Thổ Bá cửu ước, phục cật sát ngô thân. Lời thề vừa dứt, Tần Mục lập tức cảm nhận được ánh mắt của Thổ Bá. Hắn cảm giác được một tồn tại vĩ đại với đôi sừng cong như hoàng tuyền cửu khúc đang nhìn chằm chằm vào linh hồn mình. Cũng may là khoảnh khắc này diễn ra ngắn ngủi rồi qua đi. Tuy nhiên, ngay sau khi minh ước thành lập, Đô Thiên Ma Vương lại cười ngạo nghễ nói: "Tiểu tử, dù ngươi gian như quỷ thì cũng bị ta gài thôi. Ngươi và ta ký kết minh ước cũng không phải là ký kết minh ước với bản thể ta, mà chỉ là ký kết minh ước với một tia ý thức của ta mà thôi." Nghe vậy, Tần Mục cũng phải cứng họng vì sự giảo hoạt của Ma Vương, thế nhưng hắn rất nhanh lấy lại bình tĩnh, trong đầu bỗng nhiên nảy số ra lời dạy của Gia Gia Quầy rằng nhất định phải cười với người khác, nhưng đồng thời cũng chuẩn bị đao để đâm sau lưng người khác. Nghĩ đến đây, hắn hít sâu một hơi, sau đó mỉm cười đáp: "Ta cũng chờ chút thủ đoạn, mới rồi ta còn đang tìm cách, cứ gọi đến một nhóm thần dân của ngươi thì liền tiêu diệt một nhóm, như vậy cũng không tính là vi phạm quy ước." Câu nói này khiến Đô Thiên Ma Vương đang cười cũng phải im bặt vì kinh ngạc trước sự tàn nhẫn và cơ trí của tiểu tử này. Vậy là cả hai thỏa hiệp phương án mới, Tần Mục sẽ đúc một thân xác cơ quan bằng gỗ và kim loại để Đô Thiên Ma Vương ký sinh, đổi lại Ma Vương phải dạy hắn ngôn ngữ Udo. Ngay khi Ma Vương đồng ý, Tần Mục bắt tay vào làm việc. Đầu tiên, hắn đẽo 5 bức tượng gỗ sơ sài dùng để triệu hoán các ma thần cấp thấp làm vật tế nhằm hoàn thành minh ước. Sau đó, hắn mới dồn tâm sức chế tạo một bức tượng cơ quan tinh xảo 4 đầu 8 tay dành riêng cho Đô Thiên Ma Vương. Trong những ngày này, Hồ Linh Nhi cứ thẫn thờ canh cửa đòi nợ quốc sư. Cuối cùng, quản gia Phúc Lão cũng đến trả 1000 đại phong tệ, đồng thời cảnh báo về nạn trộm cắp hoành hành trong kinh thành. Vừa nhắc đến trộm thì hai vị trộm thần là người què và Mã Gia xuất hiện. Bề ngoài thì hai lão ăn mặc lụa là phú quý, nhưng thực ra đều là đồ phông bạt, toàn bộ tài sản khoáng được đều đã đem đi cứu trợ thiên tai ở Lệ Châu. Sau khi biết Tần Mục lỡ dính vào ước hẹn Thổ Bá, hai vị trưởng bối tuy trách mắng nhưng vẫn quyết định ra tay giúp hắn dọn dẹp tàn cuộc. Vậy là Tần Mục bắt đầu nghi thức gọi ma bằng 105 bức tượng gỗ. Rất nhanh, một luồng ma khí từ trên trời giáng xuống, một vị ma thần của Đô Thiên xuất hiện đầy uy dũng, thanh âm gào thét vang lên nói: "Thế giới thấp kém này chuẩn bị nghênh tiếp lửa giận của Già Hà Ma Thần giáng lâm đi." Thế nhưng, ngầu chưa được 3 giây, bầu trời Thái Học Viện bỗng xuất hiện Phật quang rực rỡ. Mã Gia hiện nguyên hình là một cao thủ Phật môn, tung ra một trường khổng lồ, bóp nát bấy cái ý thức lẫn thân xác tượng gỗ của Già Hà Ma Thần. Đám quan lại triều đình do Cố Linh Loạn dẫn đầu chạy tới, thấy bóng dáng của những sát tinh đại khư liền sợ hãi rút lui. Sau sự kiện này, Tần Mục tuyên bố đã hoàn thành một nửa minh ước là gọi ma nên không cần gọi tiếp 4 tên còn lại. Xong việc, hắn đòi Đô Thiên Ma Vương thực hiện lời hứa. Ma Vương lại giở quẻ, nói rằng minh ước không quy định phải dạy hết, nên hắn chỉ dạy đúng một câu khắc trên cánh cửa Udo. Ý nghĩa của những lời này là cánh cửa khôn nguyên. Sau khi học được câu này bằng cách phát âm từ linh hồn, Tần Mục mời Đô Thiên Ma Vương nhập vào bức tượng cơ quan 4 đầu 8 tay mới chế tạo. Ma Vương hí hửng chui vào, định bụng điều khiển thân xác mới bỏ trốn ngay lập tức. Nhưng hắn vừa chạy được vài bước, khớp xương toàn thân bỗng kêu răng rắc, cứng đờ không thể cử động. Hóa ra Tần Mục đã sớm cài bẫy kép. Bên trong bụng tượng gỗ có hệ thống bánh răng khóa khớp, chỉ cần Tần Mục không gạt lẫy, Ma Vương không thể cử động. Bên ngoài lại khắc đầy phù văn phong ấn của Lâu Lan Hoàng Kim Cung, chặn đứng đường thoát của linh hồn. Điều này khiến Ma Vương vô cùng uất hận. Đêm đó, Tần Mục dùng lò thuốc lớn để hầm Mã Gia và người què, giúp nối lại tay chân cho họ. Sáng hôm sau bữa cơm chia tay ấm cúng, hai vị trưởng bối liền rời đi. Khi đến giữa dòng sông Đồ Giang, cả hai chạm mặt quốc sư Duyên Khang. Người què nhíu mày, lão cười hỏi: "Quốc sư, thương thế lành rồi sao?" Quốc sư Duyên Khang gật đầu đáp lễ: "Thương thế của ta tốt rồi, thương thế hai vị thì sao?" Mã Gia hoạt động cánh tay một chút, trầm giọng nói: "Cố gắng cũng đánh được một trận." Người què run chân, than thở: "Mục Nhi nói còn không thể dùng quá sức, tuy nhiên muốn đánh mà nói thì ta cũng có thể dùng một chân." Quốc sư ngược lại cũng giữ được bình tĩnh: "Ngày đó nghe được chúng ta ở trong phòng, biết rõ ta trộm đồ nhà ngươi, nhưng vẫn lựa chọn rút đi, ẩn nhẫn đến bây giờ, thực sự không dễ." Đến đây thì cũng hết tập 69 Mục Thần Ký. Theo các bạn thì quốc sư có cân được hai lão già này không? Comment phía dưới bình luận cho mình biết với nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.